cha mẹ thường giúp đỡ con cái, anh em ruột nâng đỡ lẫn nhau, họ hàng đùm bọc cho nhau, đồng hương tin tưởng nhau hơn. Đây là những điều rất bình thường. Tuy nhiên, những điều này không được hoan nghênh trong chính trị. Đơn giản vì rằng chính trị gia, công chức được sinh ra để phục vụ công chúng, nên luôn phải chọn người có năng lực tốt nhất, chứ không phải dựa vào mối quan hệ. Cuộc cải cách chính trị của Tổng Bí thư Tô Lâm đang vấp phải vấn đề này. Bạn đang xem video Việt Nam trên đường cải cách nhằm giải thích về cuộc cải cách chính trị hiện nay của đất nước. Hãy giúp Lật Khoa tiếp tục sản xuất những video này bằng cách đăng ký thành viên thông qua YouTube. Với tư cách là thành viên, bạn có thể xem trước các video trước khi công chiếu và những video chỉ dành cho thành viên. Link đăng ký thành viên sẽ được ghim ở phần bình luận. Sau khi Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm nhậm chức Tổng Bí thư, mạng xã hội đã hé lộ rằng ông có con trai tên Tô Long, 41 tuổi, đang giữ cấp bậc hàm Thượng tá Công an, Phó Cục trưởng Cục An ninh Đối ngoại của Bộ Công an. Bản thân ông Tô Lâm cũng có cha là Đại tá Công an Tô Quyền, từng hoạt động ở chiến trường miền Nam và kinh qua nhiều chức vụ khác nhau như Giám đốc Ty Công an Hải Hưng, địa phận tỉnh Hải Dương và Hưng Yên sau này, Cục trưởng Cục Cảnh sát Giao thông, Cục trưởng Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng. Vấn đề đáng chú ý hơn là sau khi nhậm chức Tổng Bí thư, nhiều đồng hương, đồng nghiệp của ông Tô Lâm đã thăng tiến ở những chức vụ mới. Người đồng nghiệp, đồng hương của ông tại Bộ Công an Nguyễn Duy Ngọc trở thành Chánh Văn phòng Trung ương Đảng, rồi giữ chức chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương. Hai chức danh Bộ trưởng Bộ Tư pháp và Giám đốc Công an Hà Nội được giao cho Nguyễn Hải Ninh, 49 tuổi, và Nguyễn Thanh Tùng, cùng quê ở Hưng Yên. Bên cạnh đó, nhiều công an cũng được bổ nhiệm vào các vị trí cao hơn. Ví dụ như Giám đốc Công an Hà Nội Nguyễn Hải Trung trở thành Thứ trưởng Bộ Dân tộc và Tôn giáo. Giám đốc Công an tỉnh Hà Giang Phan Huy Ngọc được thăng chức Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Giang. Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai Vũ Hồng Văn, quê Hưng Yên, sau hơn 2 năm thiên chuyển đã nhậm chức Bí thư Tỉnh ủy Đồng Nai. Tương tự, Giám đốc Công an Hải Dương Lê Ngọc Châu sau một thời gian điều động về Trung ương đã trở thành Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh này. Ở cấp tỉnh, các quan chức cũng bổ nhiệm con cái, người thân của mình vào các chức vụ. Ví dụ như cựu Bí thư Tỉnh ủy Vĩnh Phúc Hoàng Thị Thúy Lan, người vừa bị bắt vì cáo buộc tham nhũng, từng có con gái được bổ nhiệm làm Phó Giám đốc Sở Kế hoạch Đầu tư của tỉnh. Hoặc nguyên Bí thư Tỉnh ủy Bắc Ninh Nguyễn Nhân Chiến vừa bị bắt vào tháng 1 năm 2024, có con trai giữ chức Bí thư Thành ủy trong khi ông giữ chức Bí thư Tỉnh ủy. Ở cấp huyện còn có trường hợp cả họ làm quan như tại huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương. Vấn đề bổ nhiệm người thân, họ hàng, đồng hương không phải là mới tại Việt Nam. Lịch sử Việt Nam đã ghi nhận nhiều trường hợp một người làm quan, cả họ được nhờ. Trước khi tiếp tục video, xin mời các bạn theo dõi dự án đặc biệt của Lật Khoa vào tháng 4 này. Một đất nước chỉ trưởng thành khi lịch sử được ghi nhớ một cách trung thực và trọn vẹn. Đó là lý do Lật Khoa thực hiện dự án 1975 nhằm tái hiện lại năm 1975 qua những bản tin hàng tuần theo báo chí miền Bắc, miền Nam và quốc tế, lời kể của nhân chứng từ cả hai phía của cuộc chiến. Trong tháng 4 này, dự án sẽ mang đến những video với góc nhìn chân thực và phân tích chuyên sâu về các vấn đề vẫn còn bỏ ngỏ với công chúng Việt Nam. Bạn có thể đồng hành cùng chúng tôi bằng cách viết bài về Việt Nam Cộng Hòa, đăng ký làm tình nguyện viên dựng video và tài trợ để dự án 1975 tiếp tục lan tỏa. Mời bạn tìm hiểu thêm tại 1975.luotkhoa.com. Người nổi tiếng nhất trong lịch sử về việc bổ nhiệm người thân của mình có lẽ là Tổng thống Ngô Đình Diệm. Ông từng bị lên án là thiết lập một chế độ gia đình trị tại Việt Nam Cộng Hòa. Em trai của Ngô Đình Diệm là Ngô Đình Nhu trở thành cố vấn thân cận, điều hành lực lượng mật vụ và là lãnh đạo Đảng Cần Lao Nhân Vị với các đảng viên là nhân viên của chính phủ. Vợ của ông, bà Trần Lệ Xuân, là nghị sĩ gây khuynh đảo Quốc hội. Cha của bà Xuân, luật sư Trần Văn Trương, giữ chức đại sứ Việt Nam Cộng Hòa tại Mỹ. Con rể của ông Trần Văn Trương, Nguyễn Hữu Châu, là Bộ trưởng Bộ Nội vụ. Con trai của ông Trương, Trần Văn Khiêm, từng là người phát ngôn báo chí của Tổng thống Ngô Đình Diệm. Em trai khác của ông Diệm, Ngô Đình Luyện, làm đại sứ tại Anh. Một anh trai khác của ông Diệm, Ngô Đình Cẩn, nắm giữ quyền lực vô song, trở thành một lãnh chúa tại 10 tỉnh miền Trung. Một người cháu rể của Ngô Đình Diệm, Trần Trung Dũng, được cử làm Bộ trưởng Bộ Quốc phòng. Trường hợp bổ nhiệm người thân của Tổng thống Ngô Đình Diệm
cũng cần được cân nhắc thêm yếu tố gia tộc họ Ngô cũng như gia đình bà Trần Lệ Xuân có truyền thống làm quan. Những người này không chỉ có học thức, có vốn liếng chính trị, một số người về sau cũng đã phản đối nhiều chính sách không phù hợp của Tổng thống Ngô Đình Diệm. Có người đã từ chức trước khi Ngô Đình Diệm và Ngô Đình Nhu bị lật đổ. Ví dụ như luật sư Trần Văn Chương là con của Tổng đốc Nam Định. Ông Chương là người Việt đầu tiên đậu bằng tiến sĩ luật của Pháp. Ông giữ chức Bộ trưởng Bộ Ngoại giao dưới thời Đế quốc Việt Nam. Năm 1963, ông đã từ chức đại sứ tại Mỹ để phản đối các chính sách đàn áp phong trào Phật giáo của Ngô Đình Diệm. Trước năm 1975, miền Nam cũng chứng kiến nhiều trường hợp bổ nhiệm người quen của mình. Điển hình như người đàn ông cầm súng trong bức ảnh nổi tiếng này. Ông là tướng Nguyễn Ngọc Loan. Sự nghiệp của ông Loan thăng tiến cùng với người bạn thân của mình là tướng Nguyễn Cao Kỳ. Cả hai từng là bạn học tại một trường sĩ quan dự bị. Khi Nguyễn Cao Kỳ giữ chức tư lệnh không lực Việt Nam Cộng Hòa, ông Loan được giữ chức tham mưu trưởng không lực. Khi Nguyễn Cao Kỳ trở thành thủ tướng, ông Loan giữ chức tổng giám đốc cảnh sát quốc gia. Ông Loan có vai trò đáng kể trong việc trấn áp các nhóm chính trị đối lập. Sau khi Sài Gòn sụp đổ, hầu hết các quan chức, nhân viên, trí thức có năng lực của miền Nam đã bị loại bỏ, không được trọng dụng. Một thời gian sau, phần lớn thành phần công chức, trí thức, nhà khoa học, kể cả đội ngũ y bác sĩ đã rời bỏ miền Nam. Sau đó, vấn đề bổ nhiệm người thân gần như mờ nhạt dưới chế độ xã hội chủ nghĩa. Việc bổ nhiệm quan chức được thực hiện theo một cách khác hơn, và chính cách này đã để lại một hệ thống hành chính công đồ sộ, kém hiệu quả cho đến tận ngày nay. Sau khi chiếm được miền Nam, nhu cầu nhanh chóng thiết lập một bộ máy nhà nước đồ sộ với các cán bộ trung thành để kiểm soát tất cả các lĩnh vực khiến việc tuyển dụng không dựa trên năng lực mà tập trung vào lý lịch cách mạng, thành phần giai cấp, xuất thân quân nhân, thành viên của các tổ chức quần chúng. Với nguồn viện trợ dồi dào từ các nước cộng sản, người dân mong muốn làm việc tại các cơ quan nhà nước để có được một đời sống ổn định. Việc tuyển dụng không có kiểm soát này đã tạo ra một đội ngũ công chức đồ sộ với năng lực kém. Sau khi nguồn viện trợ từ các nước cộng sản không còn nữa, nhà nước đã mở nhiều đợt tinh giản cán bộ. Tuy nhiên, trong những thập niên gần đây, vấn đề bổ nhiệm người thân cận vào các vị trí một cách có chủ đích lại trở nên nghiêm trọng đối với lãnh đạo đảng và cả công chúng. Điều này có thể xuất phát từ việc chuyển đổi sang nền kinh tế thị trường Việt Nam, thu hút nhiều nhà đầu tư, công trình, dự án. Trong khi đó, các quan chức giữ một vai trò quyết định trong việc cấp phép đầu tư, chọn nhà thầu, bảo kê cho các dự án. Việc bổ nhiệm người thân quen sẽ giúp tạo ra một mạng lưới quan chức trung thành, dễ dàng bỏ qua, bao che cho các sai phạm của nhau. Do đó, việc bổ nhiệm cán bộ là người thân quen thường được xem là vì lợi ích cá nhân hơn là vì lợi ích của công chúng. Mặt khác, các quan chức còn có thể bổ nhiệm người thân của các quan chức khác như một sự dàn xếp chính trị. Điển hình là vào năm 2016, sau khi Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng từ chức, con trai của ông là Nguyễn Thanh Nghị đã được phép gia nhập Ban chấp hành Trung ương Đảng, trong khi giữ chức Bí thư Tỉnh ủy Kiên Giang, quê nhà của ông Nguyễn Tấn Dũng. Tổng Bí thư Tô Lâm, người thăng tiến trong ngành công an dưới thời đại của Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng, sau khi trở thành Tổng Bí thư đã chuyển ông Nguyễn Thanh Nghị, Bộ trưởng Bộ Xây dựng vào Thành phố Hồ Chí Minh giữ chức Phó Bí thư Thành ủy. Rất có thể trong nhiệm kỳ kế tiếp, ông Nguyễn Thanh Nghị sẽ trở thành Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh. Ông Dũng còn có con trai út là Nguyễn Minh Chiết giữ chức Bí thư Trung ương Đoàn Thanh niên. Ngoài ra, công chúng hiện nay đang nghi ngờ về việc Tổng Bí thư Tô Lâm bổ nhiệm các tướng lĩnh công an cũng như đồng hương của ông vào các vị trí ở trung ương và địa phương. Một số người cho rằng việc bổ nhiệm như vậy sẽ giúp ông Tô Lâm có được quyền lực nhất định để dẫn dắt cuộc cải cách. Nhưng cũng có ý kiến từ giới chuyên gia như nhà nghiên cứu chính trị Việt Nam Nguyễn Khắc Giang cho rằng có thể dẫn đến một chế độ hoàn toàn khác do những quan chức kém năng lực lãnh đạo, nhất là trong giai đoạn sáp nhập các tỉnh thành một cách gấp rút. Có những vấn đề nào rất nghiêm trọng trong việc bổ nhiệm quan chức cần phải được giải quyết trong cuộc cách mạng hiện nay của Tổng Bí thư Tô Lâm. Trên thực tế, không thể cấm con cái có cha mẹ làm chính trị gia phải đứng ngoài lĩnh vực này. Cũng không thể cấm những người cùng quê với Tổng Bí thư Tô Lâm không được tham gia vào các vị trí lãnh đạo cơ quan nhà nước. Tuy nhiên, việc bổ nhiệm cần phải dựa trên năng lực thực sự của người đó đối với vị trí công việc bằng một quy trình tuyển dụng công khai, minh bạch. Hiện nay, cả hai việc này đều không diễn ra thực chất, dẫn đến sự hoài nghi của công chúng về năng lực của cán bộ. Việc bổ nhiệm cán bộ trở thành vấn đề nội bộ của Đảng, thậm chí là điều động cán bộ bất kể người đó đang là đại biểu dân cử của một nơi đến nhận nhiệm vụ tại một nơi khác. Vào tháng 2 năm 2025, ông Nguyễn Văn Được khi đang giữ chức Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Long An thì lại được Ban Bí thư điều động về làm Phó Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh và sau đó được bầu làm Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố. Trường hợp tương tự cũng diễn ra tại tỉnh An Giang. Ông Hồ Văn Mừng
người đang giữ chức bí thư thành ủy Nha Trang thì lại được chuyển về làm phó bí thư tỉnh ủy An Giang và nhậm chức chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh này. Dù trước đó, ông Mừng đang là đại biểu Hội đồng nhân dân tỉnh Khánh Hòa. Tại tỉnh Lâm Đồng, sau khi chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Trần Văn Hiệp bị bắt giam và khởi tố về tội nhận hối lộ, ban bí thư đã cử ông Trần Hồng Thái, Thứ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ, giữ chức phó bí thư tỉnh ủy. Hội đồng nhân dân tỉnh Lâm Đồng sau đó đã bầu ông Thái giữ chức chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh. Ông Thái không phải là một đại biểu dân cử của tỉnh Lâm Đồng như ông Trần Văn Hiệp. Ông Trần Hồng Thái là em trai của Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà. Ông Thái từng giữ chức Tổng cục trưởng Tổng cục Khí tượng Thủy văn, rồi được thăng chức Thứ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ sau khi ông Hà thăng chức Phó Thủ tướng. Ông Thái với trình độ tiến sĩ khoa học có thể đủ tư cách chuyên môn để làm việc tại Bộ Khoa học và Công nghệ, nhưng lại được thuyên chuyển làm Phó Bí thư tỉnh ủy Lâm Đồng. Về mặt luật pháp, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh không nhất thiết phải là đại biểu Hội đồng nhân dân. Tuy nhiên, các chức danh Chủ tịch Ủy ban nhân dân có vai trò rất quan trọng đối với sự phát triển của một tỉnh. Để đảm bảo tính chính danh, chức danh này thông thường sẽ được bầu chọn trong số các đại biểu Hội đồng nhân dân cấp tỉnh. Bên cạnh đó, chưa có nhiều lãnh đạo gắn bó lâu dài với một tỉnh. Trung ương thường thay thế những lãnh đạo này sau 1 đến 2 nhiệm kỳ. Việc thay thế thường xuyên này nhằm duy trì quyền kiểm soát của Trung ương đối với địa phương. Tuy nhiên, các địa phương sẽ rất khó thực hiện các kế hoạch phát triển dài hạn khi lãnh đạo cấp tỉnh chỉ làm 1 đến 2 nhiệm kỳ rồi bị chuyển đến nơi khác. Việc sắp xếp các vị trí lãnh đạo, nhất là tại địa phương, có thể là vấn đề nan giải của Đảng. 63 tỉnh thành đồng nghĩa với việc Đảng phải chọn hơn 100 người làm bí thư và phó bí thư với hàng nghìn người làm đại biểu Hội đồng nhân dân, cũng như lãnh đạo các sở ban ngành ở cấp tỉnh. Do đó, việc sáp nhập các tỉnh thành, bỏ các huyện cũng nhằm để giải quyết vấn đề này. Sau sáp nhập, số lượng các tỉnh thành sẽ giảm đáng kể, kéo theo sự sụt giảm số lượng ủy viên Ban chấp hành Trung ương Đảng là người đứng đầu các tỉnh, cũng như số lượng đại biểu Quốc hội của các tỉnh thành. Vì vậy, công cuộc sáp nhập tỉnh thành, cải cách hệ thống chính trị của Tổng Bí thư Tô Lâm sẽ là không thực chất, có thể vấp phải nhiều sự phản đối của dân nếu Đảng không vạch ra được một quy trình tuyển dụng cán bộ hợp lý dựa trên năng lực thực sự về chuyên môn, thành tựu, khả năng lãnh đạo và đặc biệt là giảm mức độ can thiệp của Trung ương vào việc bổ nhiệm cán bộ địa phương. Nếu như bạn ủng hộ con đường làm báo độc lập của Luật Khoa, hãy đăng ký theo dõi kênh YouTube của Luật Khoa. Và bạn cũng có thể ủng hộ chúng tôi thông qua các công cụ Membership và Donate Now của YouTube. Trên website Luật Khoa tạp chí, tức là luatkhoi.com, bạn có thể đăng ký trở thành độc giả trả phí của Luật Khoa với 2 gói cước, $2 một tháng và $5 một tháng. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng chúng tôi.